Hỡi người yêu dấu ơi, hạnh phúc của anh là gì em cũng biết rồi, chỉ là phù du phiếm xa và. Vậy thì anh đi nhé, hỡi người yêu dấu ơi, anh sẽ quên tất cả bao nhiêu nỗi buồn đó thôi. Một ngày em sẽ nhận ra khi em là ngoài, người thương yêu nhất cũng xa anh rồi. Hạnh phúc là gì? Hạnh phúc. Phương.